Come out, bước ra ánh sáng. Đàn ông vẫn nghĩ là họ quen con gái cho đến khi họ gặp được người con trai của đời mình. Chương trình dành cho những người thuộc cộng đồng LGBT chia sẻ nỗi niềm trăn trở trong hành trình khẳng định bản thân. Tại sao một người uống cà phê, một người uống sữa, lại có người uống cà phê sữa, mà tại sao con gái con trai lại không có thể chấp nhận được cái giới tính thứ ba như mình? Em mới nói là bây giờ ba có đánh con hay ba có bắt con đi chăn trâu thì con rảnh được. Thì sẽ giống cuộc đời của tôi cái gì? Và những người đang tìm kiếm cơ hội để chia sẻ, sửa chữa lỗi lầm. Lỗi là do mình, tại sao mình sanh con mình ra? Nó không phải là đứa con trai thật sự. Nó dằn vặt rất nhiều. Nên là biết tặng cái là vậy để còn bước tiếp của mình con. Come out, bước ra ánh sáng. Phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube MCV Media. Khánh Chi và Minh Tương xin gửi lời chào đến với khán giả đang xem chương trình Come Out. Em không nghĩ là chị lại rất đẹp đến như vậy. Bởi vì Vậy hả? em nhìn thấy chị ở trên những bài báo và hình ảnh rồi. Em thấy đẹp nhưng mà em không nghĩ là ở ngoài chị lại còn đẹp hơn rất là nhiều nữa. Người ta nói chị chỉnh hình Photoshop không em ơi? Dạ, người ta muốn nói gì cứ để người ta nói. Mình quay lại vấn đề chính của chương trình hôm nay nhá. Đúng rồi. Và bây giờ xin mời tất cả khán giả đến với khách mời của chương trình Come Out. Xin mời. Em nghĩ lúc đó hình như cái phần con trong cơ thể nó lớn hơn phần người. Thế là em cũng không biết tại sao lúc đó mình lại như vậy nữa. Và em thật sự em đã dằn vặt rất nhiều. Thậm chí là sau cái mối tình đó em có đến với một vài bạn nữa, nhưng mà em vẫn không thể nào quên được. Rất là dễ thương, mặc đồ rất là đẹp, rất là thời trang, có cái mắt kính rất là có duyên. Em tên gì? Em chào anh, chào chị ạ. Em tên thật là Nguyễn Dương, nhưng mà cái nghệ danh của em là Yunbin. Dương Bin sinh năm mấy? Dạ hiện tại năm nay là em được 27 tuổi rồi. Em hiện tại đang là một đạo diễn, diễn viên. Trời, rất là giỏi nha. Rất là tài năng. Anh được biết là em đã ý thức mình có cái giới tính khác biệt từ rất sớm, 6-7 tuổi. Thì em đã ý thức mình là không phải là một người con gái rồi, và là một đứa con trai. Thì anh có thể biết thêm về cái chuyện đó hay không? Nói chung là từ hồi lúc mà em còn nhỏ xíu luôn á, là em đã rất là ghét ai đó gọi em là con gái. Khi mà em ra ngoài á, ai đó hỏi em tên gì thì cái chuyện đầu tiên mà em chia sẻ với mọi người là con là con trai đó nha. Phải nói câu đó trước thì bắt đầu mới giới thiệu tên. Và đến khi mà biết là đỉnh điểm khi cái bộ phim Hoàng Châu Công Chúa được ra mắt, là lúc đó em nhớ là em còn nhỏ lắm. Thế là em lại rủ những cái bạn trong xóm cùng nhau đóng lại cái cảnh phim. Bao giờ em cũng sẽ thủ vai Vĩnh Kỳ, hoàng tử. Chứ không chịu làm công chúa? Dạ không, rồi ai mà nói công chúa là ghét lắm. Giống như chị nè, chị là công chúa từ nhỏ mà kêu chị hoàng tử chị đâu có chịu. Nên là chị hiểu được cái nỗi lòng của em. Dạ. Hồi nhỏ thì ba mẹ cũng bắt đầu là bắt ép kiểu như là muốn con mình bằng áo đầm, muốn trưng diện, nhưng mà em không thích. Tức là để tóc dài thì đúng là có cột tóc hai bên, nhưng bằng toàn đồ con trai thì chơi siêu nhân thôi. Em cho chị hỏi, dạ, em thích làm con trai từ lúc em mấy tuổi? Từ lúc mà mình bắt đầu có ý thức và bắt đầu có quan hệ với bạn bè, em nghĩ là chắc tầm mẫu giáo rồi. Mẫu giáo mà bắt em mà bằng áo đầm mà chụp hình với đám bạn là mắt em đỏ hoe là em khóc. Năm học lớp 7, choáng váng một cái là mình lại thích một bạn nữ trong lớp. Là sau đi học mà cứ nhìn cái bạn đó hoài, xong rồi đến lớp và bạn đó chưa đến thì cứ chờ bạn đó đến, xong bắt đầu cảm thấy lạ. Thể xác mình con gái nhưng tâm hồn mình là con trai. Dạ, có đúng thể không? Dạ, nhưng mà lúc đó thì em cũng kiểu như là cũng sợ, cái là em bị hoang mang vậy, cũng hẳn là chưa xác định được đó. Nhưng có nghi ngờ. Dạ đúng rồi. Thì cũng chỉ hỏi được những người lớn hơn và những người mình tin tưởng. Thật ra theo em nghĩ là lúc đấy mạng xã hội cũng chưa phát triển lắm, nên bọn mình chưa tìm được cái tiếng nói chung với nhau, chưa tìm được nhau để mà có thể chia sẻ với nhau nhiều như bây giờ. Nên cái tâm trạng hoang mang là dĩ nhiên. Và em có ai là người mà em chia sẻ cái nỗi lòng của em không? Rất là nhiều người sống khép kín và tự kỷ vì không dám chia sẻ với ai. Em thì em may mắn là em có một người chị, và em thì hay tâm sự với chị đó. Thì lúc đó thì chị mới nói với em là có thể là em lệch lạc thôi, tại vì em cũng chưa có xác định, tuổi còn quá gọi là quá nhỏ để mình có thể định hình được cái giới tính của mình. Chị nói là bây giờ em thử em quen một bạn trai thử xem cái cảm giác nó như thế nào. Thì cũng nghe lời chị, bắt đầu qua năm lớp 8 thì em bắt đầu em quen thử một bạn nam. Nhưng mà em có cảm xúc không? Dạ không hề. Quen hai đứa quen vui lắm, cứ sáng là đi uống cà phê ăn sáng, rồi chiều em đi học, xong rồi bạn nó cũng đón em ra, xong rồi hai đứa đi chơi bida, chơi điện tử. Nói chung là rất là nhiều người
cứ nghĩ là khi là đi chơi rồi bị Ảnh hưởng, bị ảnh đúng không hưởng, Dạ. chứ không hiểu được có những người ta bẩm sinh, người ta sinh ra người ta như vậy. Dạ. Bin quen với cả người bạn trai đó thì hai người có những cái cử chỉ tình cảm như thế nào, và bạn đó có đòi hôn hay là ôm ấp Bin không? Và lúc đấy thì cái cách cư xử của Bin đối với bạn đấy là như nào? Cái độ tuổi của em với bạn đó thì cũng còn nhỏ, cái việc mà ôm hôn hít là không có. Bạn nó nghe lời em nữa, em hay nạt nộ bạn đó. Em bắt chở đi đâu chơi thì hay chở em đi đó. Thậm chí là một bạn nữ rồi đó dễ thương chạy ngang qua sao em phải bắt bạn phải dí theo cho em ngó mặt. Vậy là giống như bạn bè đi chơi nha, chứ đâu phải Dạ quen đúng nhau. rồi, dạ đúng rồi. Nhưng mà Trời trên danh nghĩa ơi. thì hai đứa vẫn quen. Thì em còn biết được một cái dấu ấn đáng nhớ của Bin khi muốn khẳng định mình là con trai là quyết định cắt tóc ngắn. Và em có thể chia sẻ kỹ thêm về câu chuyện đó không? Sau khi mối tình đầu của em kết thúc, lúc đó em bước vô lớp 10 thì vô trường là bắt đầu đã có một vài bạn, mấy bạn đó đã come out rồi và em rất ngưỡng mộ những bạn đó. Thì Vậy là bắt trước đầu đây là- em vẫn đi tóc dài hả? Dạ đúng rồi. À. Thì cái gọi là cái ham muốn mà mình được sống thật nó trỗi dậy mạnh mẽ. Đầu tiên là vụ ông ngoại, nói ông ngoại ơi tóc con dài quá con đi cắt tóc ngắn nha. Cắt tóc ngắn thì lúc đó thì cả nhà cũng nghĩ ngắn ở đây cao lắm là tới vai Tóc thôi. ngang đó. Dạ đúng rồi, là em làm một phát một là tóc em lên tới trên mây luôn. Rồi sau đấy em trấn an mẹ như thế nào để mẹ có thể Dạ. chấp nhận cái mái tóc mới của em? Em bước vô mẹ em xỉu cái đụng luôn. Mẹ là mẹ sốc, lúc đó mẹ thật ra thì không phải là nhìn là xỉu liền đúng không? Mẹ nhìn xong rồi mẹ chửi rồi mẹ khóc rồi có gì đâu, lên tim mệt quá hay sao nằm xuống xỉu rồi phải giật gió này nọ. Nhưng cái vấn đề sốc là đúng rồi. Dạ. Đang tóc dài như vậy mà cắt tóc ngắn con trai hỏi ai không sốc. Em nói với mẹ em sao lý do tại sao em cắt tóc Dạ ngắn? lúc đó em mới nói là con theo rap, con theo phong trào, theo kiểu hip hop, tại lúc đó là cái thời trang hip hop đang rất là thịnh. Em nói là em thích tóc em nghe bài hát tóc ngắn rồi em thích em cắt tóc ngắn. Nó đơn giản thôi. Trời ơi bây giờ bài tóc ngắn đang Không. hot mẹ ơi. Thật ra thì trước đó thì mẹ cũng đã có nhiều lần mẹ nghi ngờ về giới tính, có Nghi nghĩa là ngờ mẹ đã đặt rồi. câu hỏi rồi sao cũng bạn bè con chơi cũng mẹ thấy cũng khác Cũng biệt. cũng Dạ. khác biệt giống như con gì. Dạ đúng rồi, thì lúc đó em im lặng, cái là em chưa bao giờ chối và cũng chưa bao giờ thừa nhận. Nhưng mà đến khi mẹ sốc quá thì bắt đầu chối. Đến cái thời điểm mà sau khi em cắt tóc về thì bắt đầu chối với mẹ. Thì lúc đó quýu quá thì có một thằng anh kết nghĩa. Cái rồi anh ơi anh làm bạn trai em đi chứ giờ mẹ em vậy là không được rồi. Đóng kịch. Dạ đúng rồi, mẹ thấy bạn đó thì mẹ cũng gọi là dịu. Là bắt đầu mẹ đi mua đồ bướm, đồ hoa, đồ tùm lum về bắt bận. Là em buồn lắm nhưng mà em vẫn phải bận. Tại vì Là- tại vì quá thương mẹ, sợ mẹ buồn. Dạ đúng rồi, lúc đó mẹ Nên em phải sống dối lòng của em. Dạ Và em làm theo mẹ là em phải mặc đồ. nhưng mà em sẽ mua đồ con trai em bỏ vào nhà thằng anh kết nghĩa của em. Là đi chơi qua bên kia thay đồ. Dạ đúng rồi. Rồi sau lần cắt tóc đấy thì tóc nó sẽ dài ra đúng không? Dạ Và đúng. sau đấy em có định cắt tiếp không? Những lần sau em đi cắt là em chỉ dám tỉa sơ thôi. Sau hôm đó không biết sao có chuyện gì buồn đó em đẩy một phát còn cao hơn cũ nữa. Trời ơi về mẹ lôi phòng phải đánh cho một trận. Một vụ lớn hơn là bắt đầu là mẹ phát hiện ra là dùng áo địch ngực. Cái là cuộc đời em chưa bao giờ phải bận cái áo ngực của con gái luôn. Thế là tự nhiên hôm đó đang cúi làm gì đó thì mẹ thấy cộm lên một cái bảng nịch ở trên cái lưng. Xong lúc đó mẹ khóc lóc tùm lum, mẹ nói là sử dụng cái này là sẽ ung thư. Cũng bắt đầu phải để áo nịch bên nhà anh. Bố mẹ khi biết con mình thuộc LGBT sẽ có một cái nỗi sợ. Theo chị thì cái nỗi sợ đấy là gì? Theo chị là cái nỗi sợ đó là sợ mọi người xung quanh người ta kỳ thị, người ta cười chê con mình tại sao phải là như vậy. Dạ vâng. Thì cái nỗi sợ lớn nhất của tất cả các cô chú lớn tuổi làm ba làm mẹ là nỗi sợ tại sao con mình sinh ra không giống ai. Dạ. Thì cái thời điểm mà em quyết định là để em có thể nói với mẹ là sau khi em đậu đại học thì quyết định là thôi ngày mai lên Sài Gòn hồi tối hôm nay sẽ có một cuộc nói chuyện với mẹ. Thì thẳng ra thì trong Đấy này cái khoảng là cũng can đảm. Dạ, Chứ can ngày đảm. xưa nha, chị không bao giờ dám nhận với bố mẹ chị Dạ. là gay. Bố mẹ biết không biết thì thôi. Rồi em tâm sự với mẹ em nói làm sao? nghĩa là em đã có 3 năm để em cho mẹ bắt đầu mẹ Quen dần. quen dần và Giống như Dạ. là bạn này nó làm từ từ cho mẹ dạ không đúng bị rồi. sốc. Lúc đó mẹ khóc rất là nhiều. Nhưng mà lúc mẹ không có còn phản ứng dữ dội nữa. Em nói là nhưng mà mẹ nhìn thấy không, con sống tốt, con đậu đại học rồi. Vì cái chuyện đó Dạ. mà đỡ cái căng thẳng cho Bin. Dạ đúng Khi rồi. mà mẹ Bin biết sự thật giới tính của Bin như vậy. Dạ. Sau cái cuộc nói chuyện đấy thì Bin có cảm thấy là mẹ thật sự chấp nhận nó chưa? Hay là sau đấy một thời gian mẹ mới bắt đầu chấp nhận và lúc đấy là khi nào? Không thể nào chấp nhận liền được Dạ đâu đúng rồi, Tường không thể ơi. chấp nhận liền được. Và khi em lên Sài Gòn em học trên này thì em đi làm thêm. Trong suốt cái khoảng thời gian đó thì cái vấn đề mẹ lo là bây giờ con ra xã hội rồi đó, rồi mọi người có kỳ thị con không? Theo mà em kể là chị thấy mẹ em đang rất là thương em đó. Dạ đúng rồi. Đến cái lúc mà em ra bộ phim đầu tiên của em cũng may mắn là bộ phim thành công. Thì lúc đó bắt đầu là
gọi là dẹp cái mối lo của mẹ rồi. Và lúc đó phim là cũng có sự lan tỏa và Phim đó là phim gì em? dạ phim Trái Cấm. Em bắt đầu yêu mối tình đầu của em là khi nào? Là năm 2009 và lúc đó em đang sống trong một cái cuộc sống nó rất là bế tắc. Và thời đó là đang chơi Yahoo và bắt đầu là cái cuộc sống trên Yahoo lúc đó lại vô tình trở thành cuộc sống thật. Tại vì khi em lên Yahoo thì em lại có thể khẳng định em là con trai. Nhưng mà cái cô đó cô biết em yêu cậu không hay là em yêu đơn phương? Dạ biết chị, nhưng mà bạn đó cứ nghĩ em là nam. Là con trai. Vậy Dạ, bạn ấy đúng rồi. không có đòi nhìn mặt Dạ em ở trên. có nhìn mặt, nhưng lúc đó thì em rất là khôn. Em rủ thằng bạn thân của em đi chơi net, em mới lấy cái webcam của mấy em quay cái mặt của nó. Dạ quay thì, mặt của bạn em. dạ đến được 2 tháng thì Mà nói cái là thiệt. bạn nữ đòi gặp mặt. Rồi em có gặp mặt không? Dạ có, lúc đó thì em bắt buộc phải nói thật. Em nói thật trước khi em gặp mặt hay là? Dạ đúng rồi, đưa gương mặt thật và em nói đây mới là em. Thì bạn nó bị sốc, bạn nó sốc kinh khủng luôn. Nhưng mà bạn nó vẫn nói là thôi, đã có 2 tháng nói chuyện rồi thì cho dù bây giờ có bước tiếp hay dừng lại thì cũng nên gặp mặt. Em với bạn nó gặp nhau vào ngày 3 tháng 12 năm 2006. Vẫn còn nhớ. Trời, luôn. nhớ, Vẫn nhớ. còn nhớ luôn. Sau chị. này Người ta Tình thường nói đầu. là Mối tình đầu dạ của tôi mối tình đầu. Thế là hai đứa tình đầu của tôi. Rồi gặp nhau làm sao? lúc đó là em phải ăn mất ngủ lắm luôn á. Em thật. Là sợ lo Dạ, cái đúng cô rồi, đó là lo lắm luôn. không chịu mình. Dạ và hai đứa chỉ đứng nhìn nhau xong rồi ngại lắm, kêu là không có nói chuyện nhiều. Nhưng mà hôm đó về thì bạn trước khi em về thì bạn nó có nói một câu là thôi, cho dù em có là gì đi chăng nữa thì lúc đó bạn nó lỡ thương rồi. Nên hai đứa cứ tiếp tục mối quan hệ này. Cái câu này cũng rất là tình cảm. Tình cảm. Dạ. Em cũng dẫn về nhà, cái là dẫn về với tư cách là bạn bè thôi, tại lúc đó em vẫn là ngoại hình là nữ mà. Nhưng mà giờ ngay cái ánh mắt đầu tiên mẹ nhìn là mẹ biết liền. Thì lúc đó vẫn chối. Nhưng mà chỉ gặp mặt được vài lần thì bạn lại nói với em là bạn thích nói chuyện với em trên Yahoo hơn. Tại vì bạn không có chấp nhận được cái việc mà đối mặt với em và em vẫn mang hình hài của một đứa con gái. Cái thể xác của em và cái phong cách của em vẫn còn là con gái thì làm cho cô ấy bị mất cảm xúc. Dạ đúng rồi. Rồi một ngày đẹp trời nọ cô ấy nhắn tin chia tay. Cái cảm xúc của em như thế nào? Em sụp đổ một cách em suy sụp hoàn toàn luôn. Và lúc đó cậu có nói với em một câu là lần sau có quen một bạn nữ á, hãy trở thành một cái ngoại hình như một người con trai để ra đường, lỡ hai đứa có nắm tay có thân mật thì cũng đỡ bị nhìn người khác kỳ thị. Và cái khoảng thời gian đó em nghĩ là giờ nó vẫn là cái khoảng thời gian ám ảnh em. Khủng khiếp hả? Dạ đúng rồi, tại vì lúc mà mình quen một người thì mình cứ nghĩ là xong rồi đó. Mình với người đó là coi như là răng rong đầu bạc rồi. Và cái nỗi đau đầu đời nó đánh thẳng vô giới tính. Về cái niềm hạnh phúc đi ha, là ai khi mà yêu á cũng sẽ có một cái nụ hôn đầu tiên là quan trọng nhất. Lúc đó là chơi đánh bài. Chị thấy bạo ghê không? Chơi đánh bài xong rồi Đúng rồi, con chơi trai phạt, mà, cứ là với chơi con thua trai xong mà. rồi những cái bạn nào mà tới nhất tới nhì sẽ được quyền phạt những bạn tới 3 tới 4 rồi. Em lúc đây bị phạt là phải quay qua hôn bạn này, hôn bạn nữ này. Trời ơi, tự nhiên vô tình đó hả? Dạ gọi là vô tình. Dạ Vô xong tình rồi. mà hưởng đó. Trời ơi, xong ra bộ thu hoài đi để cho không hoài. Chị Lúc em là này cho ra bộ đứng thu tim hoài, luôn. thu hoài, hiểu không? Thu hoài. Thôi nhiều khi nó không phạt hôn mà nó phạt mình làm này làm nọ cũng kỳ Thì lắm nói giờ chị. mình xin, bây giờ thôi, tôi không biết kia, phạt cái kia, giờ tôi thích phạt hôn. Đúng không? Đây có phải là mối tình đáng nhớ nhất của Bin không? Dạ không. Đó lại không phải là mối tình đáng nhớ nhất. Vậy anh với chị Chi có thể biết được cái mối tình đáng nhớ nhất của em là mối tình với ai không? Nhiều lắm mà. Bạn đó bằng tuổi em, hai đứa tụi em học chung đại học. Tụi em có 4 năm quen nhau. Sau nào? 4 năm chị. 4 năm trời. 4 năm. Em với bạn có một bộ hình cưới. Và đối với em, thật ra thì em vẫn trải qua nhiều mối tình rồi, nhưng mà đối với em thì bạn đó là một người vợ. Tụi em sống chung với nhau và bạn lo cho em lắm. Rồi hai đứa cùng nhau gầy dựng. Chính vì vậy em không thể nào quên được Dạ, cái đúng tình rồi. cảm cái cô đó dành cho em, đúng không? Em nghĩ là chắc cả đời em cũng không bao giờ quên được bạn đó. Và lúc đó cái bộ hình cưới đó gần như là ước mơ vậy. Thậm chí là bộ hình đó lúc đó là tụi em vừa chụp xong mà được lên báo rất là nhiều. Tất cả các báo đều đăng và cũng chính vì báo đăng nhiều quá nên gia đình bạn đó vô tình phát hiện chuyện này. Ngưng lại với em đúng không? Bạn đó bảo vệ một cách kinh khủng lắm. Lúc đó thì bạn chỉ nói là hai đứa sẽ ngừng trên Facebook lại, có nghĩa là nhưng mà trên thực tế thì hai đứa vẫn sống cùng và bạn vẫn nói dối ba mẹ. Nhưng mà bạn đó bảo vệ nghĩa là tất cả những gì mà ba mẹ nói với bạn đó đều không nói lại cho em nghe. Và lúc này em hỏi thì cũng là không, ba mẹ không có phản ứng gì hết. Em với bạn dừng lại là do một cái lỗi lầm của em, một cái sai lầm của bản thân. Em có lỗi với cô ấy? Dạ em có lỗi với bạn đó. Và em nghĩ là trên đời này sẽ không có cái tòa án nào mà nó dằn vặt mình ghê gớm bằng tòa án lương tâm hết. Thì lúc đó là em bắt đầu chuyển qua làm phim. Nhưng mà trong cái quá trình làm phim đó thì em lại phát sinh tình cảm với một bạn khác. Và một sự say nắng. Và trong một hôm em đi quay về thì bạn đó dọn đi.
Sao mà bạn gái em phát hiện được? Bạn gái em, cái người đó em thở một cái là bạn nó biết em như thế nào rồi. Sau đấy em có cố gắng níu kéo bạn đó lại không? Dạ có, nhưng mà tại vì bạn đó đã dành cả thanh xuân cho em nghĩ là bạn đó đã thương em bằng tất cả gì có thể rồi, nên bạn không chấp nhận cái việc em phản bội. Hiện tại giờ thì chắc là bạn cũng không có còn oán giận em nhiều. Em hy vọng là bạn sẽ thật sự hạnh phúc. Hy vọng là bạn nó sẽ không bao giờ phải gặp phải một người nào đó tệ bạc như em. Và em mong là em sẽ là một cái gì đó trong lòng bạn. Cho dù là kẻ thù cũng được, là cái gì cũng được, miễn sao đừng là người dân ngược lối. Mà nhưng mà chị thắc mắc là em đang rất là yêu cái cô đó ngay thời điểm đó, tại sao mình lại say nắng một cái cô bạn gái khác? Đó chỉ là một cái sự Thoáng qua thôi đúng không? Dạ đúng rồi, một cái thoáng qua, và ngay cái thời điểm đó thật sự là em cũng chưa bao giờ có nghĩ là em sẽ thật sự là em sẽ bỏ cái người yêu em đang quen hiện tại để em chạy theo cái người mới đâu. Còn là trong cái giây phút mà mình còn đang xoay vòng và mình đang lưỡng lự thì người kia đã rời đi. Thì theo cái câu chuyện mẹ mà Bin kể, chị đây chị muốn rất thắc mắc. Thì tại sao mà chị rất là thắc mắc tại sao mà có một cô khác mà mình lại say nắng, mình bỏ đi cái kỷ niệm một cái gia đình mà mình đang sống như vậy? Đó cũng là cái câu hỏi mà em tự đặt cho bản thân trong suốt mấy năm qua. Em nghĩ lúc đó hình như cái phần con trong cơ thể nó lớn hơn phần người. Thế là em cũng không biết tại sao lúc đó mình lại như vậy nữa. Và em thật sự em đã dằn vặt rất nhiều. Thậm chí là sau cái mối tình đó em có đến với một vài bạn nữa, nhưng mà em vẫn không thể nào quên được. Nhưng đến bây giờ em đã tìm cô nào mà có thể tốt với em và yêu em tha thiết như cô đó không? Em dừng lại và em nghĩ là bản thân mình phải có một cái khoảng thời gian trống. Thì sau khi mà em ở một mình một khoảng thời gian thì em đến với cái bạn hiện tại. Mình đã nghe rất nhiều tâm sự của một người trong cuộc. Sẽ có một khách mời đặc biệt, đó là cô Nguyệt, mẹ của Yoon Bin. Con xin mời cô. Dạ, xin mời cô ngồi. Là đứa con đầu lòng của cô. Cô sanh ra Bin thì Bin cũng vẫn bình thường như mấy đứa trẻ khác thôi. Đến lúc mà Bin thay đổi á, là làm cho cô bị hụt hẫng nhiều. Nhưng mà nói chung là hồi nhỏ là hy vọng mà lớn lên em thành hoa hậu đó. Nhưng mà cuối cùng thành Nam Vương nên hơi sốc. Cái giới tính ông trời sinh ra, con người không có thể nào mà lựa chọn được. Đến ngay cái thời điểm bây giờ thì con nghĩ là cô đừng nên buồn. Tại vì rất nhiều người trong cộng đồng LGBT rất là giỏi và thành đạt. Cô cũng nên vui vì con mình rất là giỏi và rất là ngoan. Thật ra thì đến thời điểm hiện tại là mẹ đã bớt lo rất là nhiều. Nhưng mà mỗi lần mà em hay qua buổi tối hay qua em đấm chân cho mẹ thì mẹ vẫn có một cái câu nói mà làm mỗi lần em nghe là em rớt nước mắt. cô nói là mẹ lớn tuổi như vậy rồi thì con qua con đấm chân đấm lưng cho mẹ. Con cũng sẽ như mẹ thôi, đến lúc già lớn tuổi rồi cũng sẽ đau nhức mình. Lúc đó ai là người qua đấm cho con biết không? Với nhiều lúc Bin nó ngủ trong phòng á, cô mở cửa cô qua cô nhìn, nó mang hình hài là một đứa con gái nhưng mà trong bản thân là đứa con trai. Cô nhìn cô thấy xót lắm nè, xong cô nghĩ, cô đứng cô khóc, cô nói là lỗi là do mình, tại sao mình sanh con mình ra, nó không phải là đứa con trai thật sự. Cô rất là buồn. Cô ơi, cô nghĩ là cô không có lỗi, không ai có lỗi trong chuyện này hết. Em vẫn nghĩ là mình không có quyền lựa chọn giới tính, mình có quyền lựa chọn cái cách sống của mình. Chính vì vậy cô hãy vui lên và yêu thương Bin nhiều hơn nữa. Bin sẽ gặp một người phụ nữ yêu thương Bin thật sự. Cô có 3 điều mà lúc nào cô cũng lo sợ nhất. Cô sợ nhất là không biết là gia đình nội ngoại hai bên có đón nhận không. Nhưng mà may mắn cho Bin là hai bên nội ngoại đều đón nhận hết. Rồi đến khi mà bộ phim Trái Cấm ra đời, được khán giả đón nhận Bin, đó là điều là cô mừng nhất. Rồi bây giờ đến cô đang lo đến cái giai đoạn mà Bin nó sẽ có bạn gái. Rồi không hiểu bên gia đình bên kia người ta có chấp nhận con mình không, người ta có đón nhận con mình không. Dạ thưa cô thì Bin có một cái sự may mắn là được cả gia đình họ hàng chấp nhận. Nhưng mà có những bạn không được may mắn như vậy. Thì con chỉ xin cô có một cái lời khuyên nào đấy dành cho những bậc phụ huynh cũng như là những người lớn tuổi đang ở trong hoàn cảnh giống như cô, làm sao để có thể chấp nhận được cái sự thật này. Nếu mà là phụ huynh hay làm bậc, làm cha, làm mẹ của mấy bạn giống như Bin thì phải nên thương con mình, chứ đừng có ruồng rẫy hay là đừng có hất hủi, đừng có bỏ con mình. Vậy là rất là tội nghiệp. Đúng rồi. Thanh Chi cũng mong rằng tất cả phụ huynh nào có hoàn cảnh giống như Bin thì hãy thương con mình nhiều hơn và chia sẻ, đồng cảm với con mình nhiều hơn, để con mình không còn bị lạc lõng ở giữa cõi đời này. Em nghĩ nếu không có gia đình hậu thuẫn, nếu như mà không có những cái tình thương đó, không có được những cái sự đón nhận đó thì sẽ không có Yoon Bin của ngày hôm nay. Em sẽ không có can đảm thực hiện ước mơ, cũng không có can đảm mà mình được
được trải lòng. Với một cái hiện tại rất là hạnh phúc như bây giờ, anh có thể biết được cái dự định cho tương lai của Bin, cũng giống như là cái thông điệp em muốn đem đến cho mọi người ở trong chương trình này không? Em cũng có dự định là sẽ lập gia đình. Thông điệp em gửi đến mọi người thì cũng là những bạn đã thuộc LGBT thì các bạn nên tích cực phải yêu thương bản thân, đừng ngược đãi bản thân mình. Muốn người ta công nhận mình bình thường thì hãy sống như một người bình thường, thậm chí là sống hơn, tốt hơn những người bình thường khác. Khánh Chi xin thay mặt chương trình Come Out cảm ơn Bin và cô đã đến đây và chia sẻ những điều rất là thú vị trong cuộc sống, và chúc cho Bin sẽ gặp được tình yêu đẹp và thực hiện được ước mơ của mình. Dạ, cô cảm ơn Khánh Chi. Xin cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai trên kênh MCV Media. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.